Đây là một quả táo và đây là một quả chuối. Hãy chọn một. Cho dù bạn chọn cái nào thì đó hoàn toàn là quyết định của bạn. Đây là những gì chúng ta gọi là ý chí tự do. Đó là ý tưởng rằng chúng ta là tác giả duy nhất của số phận của mình. Rằng khi đứng trước nhiều sự lựa chọn, mọi quyết định chúng ta đưa ra đều hoàn toàn phụ thuộc vào chúng ta. Chúng ta có quyền tự do lựa chọn. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng ý chí tự do chỉ là chuyện hoang đường? Rằng tất cả chúng ta chỉ là một nhóm nguyên tử sẽ phản ứng với một kích thích cụ thể theo cách có thể xác định trước. Nếu bạn chọn một quả chuối ở đầu video và chúng ta quay ngược thời gian, nếu ý chí tự do thực sự tồn tại, thì bạn có thể thay đổi ý định và chọn quả táo thay thế. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng nếu chúng ta quay ngược thời gian trong cùng hoàn cảnh, bạn sẽ hái quả chuối lần nữa? Điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng tôi có thể biết tùy chọn nào trong hai tùy chọn này bạn sẽ chọn 300 giây trước khi bạn thực sự chọn tùy chọn đó, với độ chính xác 100%? Vào những năm 1980, Benjamin Libet, một nhà sinh lý học, đã sử dụng điện não đồ để cho thấy rằng bạn có thể đọc và biết rằng ai đó sắp di chuyển 300 giây trước khi họ quyết định thực sự di chuyển trong tâm trí có ý thức của mình. Điều này có nghĩa là trước khi chúng ta quyết định muốn di chuyển cơ thể của mình, điều đó đã được quyết định sẵn trong tiềm thức của chúng ta và chúng ta chỉ nghĩ rằng mình đã tự mình đưa ra quyết định sau khi quyết định đó đã được đưa ra. Trong một nghiên cứu tương tự, những người tham gia được yêu cầu nhấn một trong hai nút trong khi nhìn vào một chiếc đồng hồ có một chuỗi các chữ cái ngẫu nhiên trên màn hình. Với việc sử dụng chức năng chụp ảnh cộng hưởng từ Fermi, họ phát hiện ra rằng hai vùng não của người tham gia cho biết họ sẽ nhấn nút nào từ 7 đến 10 giây trước khi họ đưa ra quyết định đó một cách có ý thức. Kết quả của nghiên cứu này chỉ chứng minh một điều. Một vài giây trước khi bạn chọn quả chuối hoặc quả táo, bộ não sẽ đưa ra quyết định đó thay bạn. Sau khi quyết định này được đưa ra sâu trong tiềm thức của bạn, bộ não của bạn sẽ nhận thức được điều đó và chúng ta tin chắc rằng mình đang trong quá trình đưa ra quyết định đó. Vì bộ não cũng giống như trái tim nên chúng ta không ra lệnh cho nó phải làm gì mà nó chỉ làm. Vì vậy, trên thực tế, việc đưa ra quyết định một cách có ý thức, trải nghiệm mà chúng ta gọi là ý chí tự do thực ra chỉ là ảo tưởng. Nó chỉ đơn giản là sự trực quan hóa các sự kiện mà bộ não đã bắt đầu hoạt động. Nó cho bạn biết bộ não đã quyết định làm gì. Từ khi xã hội tồn tại, chúng ta đã hiểu vai trò của những ảnh hưởng xung quanh đối với việc ra quyết định của chúng ta. Với những thành ngữ như cần cả một ngôi làng để nuôi dạy một đứa trẻ và bạn là sản phẩm của môi trường xung quanh mình, chúng ta hiểu rằng ở mức độ lớn hơn quá trình giáo dục của chúng ta, cha mẹ chúng ta, xã hội mà chúng ta lớn lên, tất cả những điều này đều ảnh hưởng đến quyết định của chúng ta. Nếu ai đó sinh ra đã theo đạo, thì không có gì điên rồ khi nghĩ rằng họ sẽ theo đạo trong suốt cuộc đời. Tiến thêm một bước nữa, những yếu tố như di truyền cũng đóng một vai trò rất lớn trong sự lựa chọn của chúng ta. Charles Darwin và thuyết tiến hóa đã đưa ra ý tưởng rằng, nếu các loài thực sự tiến hóa, thì những thứ như trí thông minh phải được di truyền. Thông minh là một đặc điểm giúp chúng ta đưa ra quyết định tốt hơn. Và mặc dù phần lớn bạn có thể học tập chăm chỉ để biết nhiều hơn người bình thường, mức độ thông minh của bạn hoàn toàn không phụ thuộc vào bạn. Vì vậy, một số người không thể đưa ra những lựa chọn thông minh nhất định. Không phải vì họ không muốn mà vì gen của họ có hạn. Trong trường hợp đó, bạn có cho rằng người đó có quyền tự do đưa ra những lựa chọn thông minh đó không? Bởi vì trong thực tế, họ không làm như vậy. Số phận của họ được định trước bởi gen của họ. Làm thế nào tất cả chúng ta có thể thực sự có quyền tự do quyết định số phận của mình khi chúng ta không được chia những quân bài ngang nhau ngay từ đầu? Và đó không chỉ là những quân bài chúng ta được chia mà còn là khả năng chơi những quân bài đó. Một số người sinh ra đã giỏi lừa gạt hơn những người khác. Khi bạn xem xét khái niệm ý chí tự do một cách nghiêm túc, toàn bộ ý tưởng dường như sụp đổ khá nhanh chóng. Trên thực tế, các nhà nghiên cứu đã đi đến kết luận rằng tin vào ý chí tự do cũng giống như tin vào tôn giáo. Cả hai đều không đồng ý với các định luật vật lý. Hãy nghĩ mà xem, nếu ý chí tự do thực sự tồn tại và nếu sự lựa chọn không chỉ là một quá trình hóa học, thì tại sao những thứ như rượu và thuốc chống loạn thần có thể thay đổi hoàn toàn hành vi của một người? Tệ hơn nữa, chúng ta đã chứng kiến các khối u não biến con người từ bác sĩ nhi khoa thành kẻ ấu dâm.
Domenico Mattilello từng là một bác sĩ nhi khoa được kính trọng. Trong 30 năm, ông được bệnh nhân yêu quý, cha mẹ họ và mọi người trong xã hội quý mến. Tuy nhiên, trong một diễn biến gây sốc, vào năm 2012, ông ta bắt đầu phải đối mặt với phiên tòa sau khi bị buộc tội có hành vi ấu dâm đối với các bệnh nhân nữ của mình. Nghiên cứu khoa học thần kinh cho thấy rằng Mattilello có một khối u 4 phát triển ở đáy não đã làm thay đổi hành vi của ông ấy. Năm 2002, điều tương tự đã xảy ra với một giáo viên người Mỹ. Anh ta đột nhiên bắt đầu có ham muốn ấu dâm đối với con gái riêng của mình và bị bắt. Sau đó, người ta phát hiện ra rằng anh ta có một khối u có kích thước bằng quả trứng đang phát triển ở phần não được cho là chịu trách nhiệm đưa ra quyết định. Sau khi khối u được cắt bỏ, ham muốn ấu dâm của người đàn ông hoàn toàn chấm dứt và anh ta có thể trở về với gia đình. Nếu ý chí tự do tồn tại, tại sao việc loại bỏ khối u có thể thay đổi sự lựa chọn của một người? Vậy thì có phải bằng cách thay đổi thành phần hóa học trong não hoặc thành phần vật lý, chúng ta có thể hoàn toàn thay đổi niềm tin, hệ tư tưởng và lựa chọn của một người mà người đó không thể làm gì được không? Trong những năm gần đây, luật sư đã bắt đầu sử dụng bản quét MRI để giúp bào chữa cho trường hợp của khách hàng của họ. Với nghiên cứu khoa học thần kinh chứng minh rằng các khối u não và trục trặc chức năng đã khiến họ phạm tội. Thật khó để phản đối điều đó. Bởi vì nếu họ không có quyền tự do lựa chọn điều gì khác thì tại sao bạn lại đưa ra hình phạt nặng nề nhất cho họ đối với những hành động mà họ không thể làm gì được? Brian Dugan đang phải đối mặt với án tử hình ở bang Illinois sau khi anh ta nhận tội giết một bé gái 10 tuổi. Tuy nhiên, kết quả quét MRI cho thấy rằng anh ấy gặp trục trặc về tâm thần, ảnh hưởng đến quá trình ra quyết định. Các luật sư của anh ta đã cầu xin tòa án miễn cho anh ta hình phạt tử hình vì trên thực tế, liệu chúng ta có thể thực sự nói rằng đó là lỗi của anh ta không? Nếu trục trặc trong não khiến anh ấy phải làm những gì mình đã làm, thì anh ấy không có ý chí tự do để đưa ra quyết định tốt hơn. Trong khi anh ta đang bị tử hình, vụ án của anh ta tiếp tục gây tranh cãi và kết quả là bang Illinois đã bãi bỏ hình phạt tử hình. Một số nhà khoa học vẫn muốn bám vào ý tưởng về ý chí tự do sẽ lập luận rằng, mặc dù đúng là tiềm thức đưa ra quyết định cho ý thức, nhưng chúng ta vẫn có ý chí tự do để định hình thế giới vô thức. Và thoạt nhìn, điều này rất có lý. Bạn có thể đọc một cuốn sách và một ý tưởng sẽ đi vào tiềm thức của bạn. Sau đó, khi đối mặt với một sự lựa chọn, ý tưởng bạn vừa đọc sẽ trôi ra khỏi tiềm thức của bạn, hình thành nên quyết định có ý thức của bạn. Tuy nhiên, ý tưởng đó có một sai sót. Nó gần giống như một nghịch lý, bởi vì mong muốn thay đổi tiềm thức của bạn bằng cách đọc sách đến từ đâu? Mong muốn, giống như sự lựa chọn, xuất phát từ tiềm thức. Vì vậy, nỗ lực có ý thức để hình thành tiềm thức của bạn thực chất là nỗ lực trong tiềm thức nhằm thay đổi tiềm thức của bạn. Trở ngại lớn nhất mà ý tưởng về ý chí tự do, hoặc thiếu ý chí tự do, phải đối mặt là đạo đức. Nếu đạo đức dựa trên ý chí tự do và ý chí tự do không tồn tại thì điều gì sẽ xảy ra với đạo đức? Điều gì sẽ xảy ra với mọi tổ chức nhân tạo khác được thiết kế xoay quanh ý tưởng tự do ý chí? Khi đối mặt với những câu hỏi như thế này, nhiều người ngay lập tức rơi vào bẫy thuyết định mệnh. Thuyết định mệnh là ý tưởng cho rằng chúng ta hoàn toàn bất lực trong trò chơi của vũ trụ. Những người có suy nghĩ như vậy tin rằng vì chúng ta không hoàn toàn chịu trách nhiệm về số phận của mình, chúng ta hoàn toàn bị nó định đoạt, điều đó là ngẫu nhiên và không phụ thuộc vào chúng ta. Sau đó, họ trở nên kém hạnh phúc hơn rất nhiều và bắt đầu sa sút trong các mối quan hệ của mình. Họ ngừng cố gắng trở thành người tốt hoặc duy trì bất kỳ tiêu chuẩn đạo đức nào, và nhìn chung, họ bắt đầu có cảm giác thỏa mãn thấp hơn trong cuộc sống. Nhưng chúng ta không cần phải rơi vào cái bẫy đó. Các nhà khoa học ủng hộ ý tưởng về sự vắng mặt của ý chí tự do thà giải thích nó một cách triết học là thuyết tất định hơn là thuyết định mệnh. Thuyết tất định là ý tưởng cho rằng tất cả các sự kiện đều được xác định trước bởi những nguyên nhân hiện có. Rằng mọi thứ sẽ xảy ra đều có thể được giải thích thông qua quy luật nhân quả theo kim đồng hồ. Điều đó không có nghĩa là chúng ta hoàn toàn bất lực và chỉ đơn giản là phụ thuộc vào những gì sắp xảy ra. Nó chỉ đơn giản là cung cấp cho chúng ta một cách nhìn khác về mọi thứ diễn ra xung quanh chúng ta. Theo chính phủ Vương quốc Anh, hơn một nửa số người trong tù bị chấn thương sọ não. Đó không phải là một câu chuyện đáng sợ sao? Hiểu được khái niệm thực sự về ý chí tự do sẽ giúp chúng ta nhận ra rằng những người đó không khác gì chúng ta.
Họ không phải là những con người tồi tệ hơn và nhiều khi, họ chỉ ở đó vì sự kết hợp của những sự kiện tồi tệ hoàn toàn nằm ngoài tầm kiểm soát của họ. Tương tự như vậy, với tư duy xác định, chúng ta cũng sẽ thể hiện sự khiêm tốn hơn khi nói về những thành tựu của mình vì giờ đây chúng ta hiểu rằng chúng ta chỉ đơn giản là sản phẩm của những trải nghiệm trong quá khứ. Nó giúp chúng ta có sự đồng cảm với những người không ở hoàn cảnh tương tự như chúng ta, và nó giúp chúng ta giảm bớt cảm giác về quyền được hưởng. Nếu những người ở vị trí cao hơn trong xã hội không cho rằng tất cả thành công của họ chỉ nhờ vào nỗ lực cá nhân, thì họ có nhiều khả năng làm được nhiều việc hơn cho người khác. Họ có nhiều khả năng giúp đỡ và đền đáp người khác hơn, hy vọng có thể tái tạo lại những yếu tố đã giúp họ thành công. Nếu lúc này bạn đang cảm thấy sợ hãi hoặc bối rối thì tôi hoàn toàn hiểu điều đó. Ngay cả những nhà khoa học đã nghiên cứu vấn đề này trong nhiều thập kỷ cũng thấy điều đó rất đáng lo ngại. Đó là một điều khó khăn để bạn suy nghĩ kỹ vì nó đi ngược lại mọi thứ mà xã hội được xây dựng xung quanh. Ý chí tự do là nền tảng của xã hội chúng ta. Đó là yếu tố quyết định ai đúng ai sai, ai được khen ngợi và ai đáng bị trừng phạt. Nó cho chúng ta biết rằng một người đã giết một người khác đáng phải ngồi tù suốt quãng đời còn lại, và một người làm việc chăm chỉ xứng đáng được sống một cuộc sống tốt đẹp. Và đó là nỗi sợ lan truyền thông điệp về sự thiếu vắng ý chí tự do. Nhiều nhà khoa học tin rằng nếu có đủ người biết đến ý tưởng này, thì nó thực sự có thể hủy diệt xã hội mà chúng ta biết. Bởi vì tại sao một người nào đó lại liều mạng để cứu người khác nếu sau khi anh ta làm xong mọi người sẽ chỉ nói chà, anh ta không tự quyết định làm điều đó, nên anh ta không đáng được khen ngợi. Thực tế là khen ngợi và trừng phạt là hai yếu tố quan trọng ảnh hưởng đến quyết định của chúng ta. Vì vậy, nếu chúng ta loại bỏ chúng khỏi xã hội, chúng ta sẽ mở đường cho ít việc tốt hơn và những việc làm tồi tệ hơn nhiều. Đó là một tình thế tiến thoái lưỡng nan kỳ lạ. Bởi vì mặc dù sự thật là chúng ta không có quyền tự do ý chí, việc tin rằng chúng ta có quyền tự do thực sự sẽ tốt hơn rất nhiều cho chúng ta. Đây là khái niệm của chủ nghĩa ảo tưởng. Rằng mặc dù ý chí tự do chỉ là ảo tưởng, nhưng đó là điều mà chúng ta phải theo kịp. Bởi vì phải đối mặt với sự lựa chọn giữa sự thật và điều tốt, việc luôn chọn điều tốt sẽ mang lại lợi ích cho hầu hết chúng ta. Vì vậy, lần tới khi bạn nhìn thấy một người vô gia cư trên phố, đừng chỉ đảo mắt và phán xét người đó. Hãy hiểu rằng có rất nhiều yếu tố, trong đó có nhiều yếu tố mà họ có thể không kiểm soát được đã khiến họ rơi vào tình trạng hiện tại. Hãy khiêm tốn về những gì bạn có và những gì bạn đã đạt được, bởi vì chỉ cần một chút ít trí thông minh hơn trong DNA của bạn và bạn có thể đã không đưa ra một quyết định làm thay đổi cuộc đời mình. Hãy biết rằng bạn không có ý chí tự do, ít nhất là theo cách bạn tưởng tượng, và bạn thật may mắn khi hỗn hợp các nguyên tử của bạn đưa ra những quyết định đúng đắn. Nhưng hãy quên ngay điều đó đi, hãy quên tất cả những gì tôi đã nói trong 10 phút vừa qua và hành động như thể mọi quyết định đều là của bạn. Bởi vì chỉ khi đó bạn mới có thể đưa ra những quyết định có thể thực sự thay đổi cuộc đời.